Anh nghĩ là anh là một trong những người hiếm hoi trong cái việc mà từ bán vé số cho đến mở một công ty. Anh học đại học kinh tế nhưng mà bỏ học vào năm 2 xong đi khởi nghiệp này nọ kiểu rồi cũng loay hoay đến năm 25 tuổi thì mở một cái công ty đầu tiên cũng đạt doanh số mười mấy tỷ gì đó, nhưng mà trong lúc dịch phá sản công ty đó. Rồi sau dịch thì anh mở ra một công ty mới là công ty này. Đây là công ty thứ hai của anh. Anh tên là Minh Hiếu, hiện tại đang là CEO và là founder của Design Academy. Design Academy là một cái nền tảng học đồ họa online đầu tiên ở Việt Nam. 2 năm qua thì Design Academy đạt được hơn 10.000 học viên, doanh số thì cũng đã đạt được mốc 1 triệu đô la. Thì hiện tại ở trên nền tảng có khoảng hơn 40 khóa liên quan về mảng đồ họa thôi. Anh thì quê ở Tiền Giang. Về cơ bản thì nhà anh rất là nghèo, nghèo từ cái thời ông nội cho đến đời cha mẹ cho đến đời anh. Rồi lúc đó thì anh cần phải xoay sở về thu nhập để tự sống, tại vì cha mẹ anh thì mỗi người đi làm một nơi xa và về cơ bản họ cũng không có thể kiếm được nhiều tiền gì. Thành ra là anh bán vé số hồi năm cấp 2. Sau này khi mình nhìn lại, nó là một cái mang lại một lợi thế rất lớn. Mình có thể chào mời, bán hàng cho một người lạ, đủ mọi giới tính, đủ mọi phân khúc xã hội, ai mình cũng có thể bắt chuyện được, nói chuyện được. Và nó tập cho mình những cái năng lực liên quan tới kinh doanh từ ngay còn rất là sớm. Năm 18 tuổi thì anh thi đại học giao thông vận tải ngành xây dựng. Thế là thằng bạn ngồi chung 3 năm cấp 3 nó thi trường nào mình thi trường đó. Dưới quê của anh nó là vùng sâu vùng xa, thi đại học được cộng 1 điểm vùng. Mà đa phần là người ta chọn ngành nghề đi học là theo giới tính, kiểu là nam thì sẽ học những cái khối ngành kiểu kỹ thuật xây dựng, công nghệ thông tin gì đấy, mãi cho đến năm 18 tuổi thì mới bắt đầu mình biết là mình muốn cái gì, mình mơ ước về cái gì. Lên trên đại học, vào trong cái môi trường ở Sài Gòn thì lúc này nó sẽ có những cái hội thảo dành cho sinh viên để phát triển bản thân, để định hướng nghề nghiệp tương lai gì đó. Thì đó là lần đầu tiên anh tiếp cận với những cái động lực ở bên trong mình có một ước mơ, mình có một cái mục tiêu, mình có một cái mong muốn nào đó để mình phấn đấu, để mình theo đuổi nó. Thì lúc đó anh mới nghĩ tới cái chuyện rằng là mình phải làm mọi cách và cố gắng làm sao là mình phải giàu chứ mình không thể nghèo nữa. Sau đó anh mới nghĩ là muốn giàu thì phải làm kinh doanh, phi thương bất phú mà. Thế này là anh quyết định bỏ học, thi lại đại học kinh tế. Anh học tầm khoảng được 1 năm rưỡi. Nó có một vài sự cố xảy ra. Thứ nhất là anh phải đi vai để mới có tiền học đại học được. Đó là cái thời điểm mà em gái anh nó học xong lớp 12 chuẩn bị thi đại học lên, nhưng mà nó bảo rằng là nó không học đại học, nó sẽ đi làm luôn, đi làm công nhân trong xí nghiệp á, để kiếm tiền gửi lên cho anh hai nó đi học. Cộng thêm cái việc rằng là mình học 1 năm rưỡi trường kinh tế, mình học xong mình cũng thấy rằng là học xong thì cũng đi làm một cái công ty gì đó, cũng lãnh lương gì đó, cái kiểu cũng còn lâu mới có thể vào được. Thì nó kết hợp những yếu tố đó lại với nhau, nó tạo nên một cái quyết tâm rằng là ok, tôi sẽ bỏ học, tôi đi khởi nghiệp, tôi đi kiếm tiền sớm. Ít nhất rằng là tôi cũng sẽ có thể trả được cái nợ học phí trong vài năm qua. Anh làm tất cả mọi thứ để có thể sống. Anh đã lên Đà Lạt để học trồng rau sạch, rồi phụ chạy việc cà phê, rồi làm PT gym, xong rồi anh đi bán bánh dạo ở ngoài quán nhậu, miễn sao cái gì nó có tiền thì làm. Đến một thời điểm thì nhìn về bản thân mình, kiểu mình không có bất kỳ một cái năng lực gì, một cái kỹ năng gì, một cái tài năng chuyên môn gì đây cả. Thành ra là nghĩ xem là mình nên đi học cái gì đó. Vô tình cái nghề nó chọn mình thôi. Mình cũng thấy là người ta hay nói về cái việc là designer rồi làm tự do này nọ, cái kiểu kiếm nhiều tiền, nhiều job này nọ vân vân. Mình cũng chỉ thấy như vậy thôi chứ mình cũng không biết nó là cái gì cụ thể. Thì cứ đi học đại, rồi cứ cái ban ngày chạy xe ráp giao hàng, rồi tối đi học. 25 tuổi anh bắt đầu mở cái công ty đầu tiên. Nó cũng là liên quan về mảng tranh, đồ họa, vẽ art này nọ. Ví dụ như là em có một cái bức hình chụp của em, từ bức hình chụp đó em tạo ra một cái tranh để em in lên trên vải canvas, rồi đóng khung lại rồi treo lên tường luôn. Thì cái nhu cầu nó chỉ đơn giản như vậy thôi, nhưng nó lại rất là nhiều, và rất là nhiều chị em phụ nữ thích cái sản phẩm đó. Và tụi anh có thể bán 1.000 tranh như vậy một tháng. Mình đã nghèo suốt 25 năm sinh sống trên cái trái đất này rồi, tự nhiên bây giờ mình bắt đầu có tiền, mình bắt đầu kiếm được vài chục triệu, thậm chí 100 triệu một tháng, giống như kiểu là cảm giác bị đổi đời ấy. Nó làm cho mình bị ảo tưởng một chút, rất là nhiều sai lầm trong khoảng thời gian đó. Và cho đến đỉnh điểm là dịch. Khi mà dịch tới rồi thì lại không còn tiền để có thể duy trì hoạt động, thì công ty phá sản. Nhìn lại cái hành trình từ 20 đến 25 mình đã nghèo khó như nào, và lý do tại sao mà mình có thể đạt được một chút thành tựu gì đó rồi mình lại quên mất mình đi. Cái khó khăn nhất là kiểu nhịn đói nhịn khát, không có tiền ăn, không có nhà ở mà mình còn trải qua được, thì mấy cái chuyện này nó bình thường, chỉ là làm lại thôi. Bắt đầu làm lại một cái mới thôi. Trong cái giai đoạn dịch mình đang bị cách ly, mình không biết làm gì cả, và đang suy nghĩ về việc làm sao để kiếm tiền để trả nợ trả lãi. Mình phải đẻ ra thật là nhiều ý tưởng nhất có thể, làm mọi cách có thể để tìm trong những cái ý tưởng đó cái nào mình có thể làm được nhanh, làm được liền để mình kiếm tiền. Anh tạo ra một cái khóa học cơ bản thôi,
dành cho một người mới hoàn toàn không biết gì để họ học một cái phần mềm vẽ trên máy, vẽ một cái tranh đơn giản như vậy rồi bắt đầu bán thử. May mắn là nó thành công và người ta có nhu cầu cho chuyện đó. Sau khi mình ngồi mình phân tích lại research thị trường, nghiên cứu này nọ các kiểu, thì mình mới nhận ra một câu chuyện rằng là ở Việt Nam nó đang không hề có cái nền tảng học video về đồ họa, chỉ là các chuyên gia dạy offline hoặc là online Zoom. Mà mình mới phát hiện rằng là cái việc mình đang làm để test thử đó lại là một cái chưa có ai đáp ứng trong thị trường. Thế là mình đổ tổng lực vào để mình build, để mình làm ra cái nền tảng đó. Cái bài toán của tụi anh nó là cái sứ mệnh ấy, nghĩa là đặt người học vào trong trung tâm của quá trình, không phải người dạy. Từ xưa đến nay ở Việt Nam thì cách giáo dục nó sẽ là người dạy là trung tâm, nghĩa là cái quyền mở lên lớp dạy ấy là do giáo viên, người dạy quyết định. Người đó bận hay là ốp gì đó các kiểu thì lớp nó sẽ nghỉ buổi đó, delay đi dời sang buổi khác, và vai trò của người dạy luôn luôn ở cao hơn cái vị thế. Thì toàn muốn thay đổi cái câu chuyện đó, đặt ngược cái vai trò ngược lại, người học là trung tâm. Cái kiến thức, cái lớp học, cái giờ học cái gì đó nó là theo ý muốn của học viên, không phải là ý muốn của giáo viên nữa. Bên anh không bán cái video không, bên anh có dịch vụ sửa bài 1-1 theo cái nhu cầu, theo cái tiến độ, theo cái năng lực học của người ta, và đó là cái sự khác biệt. Sau khi bỏ học ấy thì một trong những cái thứ mà anh vừa làm vừa học này nọ kiểu thì anh học về digital marketing. Kỹ năng của anh rất là mạnh ở cái khâu chạy quảng cáo Facebook. Bản thân anh đã chạy quảng cáo hơn 10 tỷ trên Facebook rồi. Bắt đầu từ chạy quảng cáo để testing, tìm khách hàng trên, rồi sang khóa học anh cũng chạy quảng cáo. Rất là nhiều người chỉ học tool chạy quảng cáo rồi nghĩ rằng là mình đã có thể làm kinh doanh. Về bản chất quảng cáo nó chỉ là đem cái sản phẩm của bạn ra cho người ta biết tới thôi. Quảng cáo nó không phải là thần thánh. Quảng cáo nó không phải là câu chuyện bạn chỉ cần đốt tiền vô quảng cáo Facebook là tự nhiên bạn sẽ có đơn, bạn sẽ có lợi nhuận. Bạn phải phân tích thị trường, bạn phải nghiên cứu đối thủ, bạn phải tạo ra một cái sản phẩm trong cái khâu R&D của bạn để nó giải quyết được những cái vấn đề gì đó. Bạn mới bắt đầu làm cái câu chuyện là quảng cáo để giới thiệu rằng là sản phẩm của bạn tạo ra nó có những cái tính năng để giải quyết những cái insight này mà thị trường đang chưa có. Với những cái insight mà bạn đang có đó, với những cái pain point mà khách hàng đang bị đó, thị trường đang bị đó, bạn sẽ chọn một vài cái từ ngữ, bạn sắp xếp những cái từ ngữ đó thành những cái đoạn văn ngắn và những cái câu ngắn, để khi mà người ta chỉ cần đọc đúng 1-2 câu thôi, người ta nhìn thấy chính mình đang có cái nhu cầu đó để người ta quan tâm. Sau khi người ta quan tâm rồi thì lúc này mình mới nói về sản phẩm dịch vụ theo cái sell content để cho người ta biết rằng là sản phẩm của mình có thể giải quyết được cái nhu cầu đó. Đôi khi bạn nghĩ rằng là bạn tạo ra một cái sản phẩm dịch vụ nào đó và bạn thấy rằng là thị trường có nhu cầu cho nó thì đúng, nhưng mà có nhu cầu là một chuyện và người ta sẵn sàng trả tiền cho nhu cầu đó là chuyện khác. Cái mâu thuẫn lớn nhất mà anh thấy đó là người ta định nghĩa cái thế nào là một sản phẩm tốt á, nó bị sai, nó bị nhầm lẫn. Không phải sản phẩm tốt là sản phẩm có một cái giá mắc nhất. Sản phẩm tốt trong cái quan điểm và góc nhìn của anh nó là sản phẩm giải quyết được cái nhu cầu của khách hàng. Bạn ra một sản phẩm A rồi bạn bán cho đúng khách hàng A đó, hai cái này nó match lại với nhau để giải quyết đúng cái nhu cầu của người ta. Khách hàng dùng sản phẩm đó mới là người feedback lại. Bạn không thể tạo ra một món mì cay rất là ngon xong rồi bạn đi bán cho người không ăn cay được thì người ta sẽ chê món đó rất là dở. Nhưng mà về bản chất cái món mì cay nó chỉ là mì cay thôi, nó sẽ được đánh giá là tốt nếu bán cho đúng người ăn cay. Khi mà làm xong những cái câu chuyện về sản phẩm, về thị trường, về insight này nọ hết rồi, cái giai đoạn đầu tiên để test MVP, cái minimum viable product ấy, bạn sẽ cần phải cho người ta trải nghiệm và sẵn sàng chấp nhận mất những cái khoản phí nào đó. Bạn chấp nhận hoàn tiền trong thời gian trải nghiệm nếu như mà người ta không hài lòng, để xin được cái feedback để cải tiến nó. Những cái dịch vụ như vậy nó làm cho người khách hàng an tâm hơn, và mình làm real cái chuyện đó nha, chứ không phải khi mà người ta đòi hoàn cái bắt đầu mình giở trò. Và khi mà người ta an tâm hơn thì sẽ có nhiều người sẵn sàng dùng sản phẩm của bạn hơn, thì bạn sẽ có lượng user đủ đông để bạn test nhanh, bạn cải tiến nó nhanh. Thì khi mà bạn tối ưu xong rồi thì bạn có thể pro lên rất là nhanh. Đó chính là những cái step đầu tiên để mình test xem rằng là cái phiên bản sản phẩm của mình, dịch vụ của mình nó có được thị trường chấp nhận hay không, người ta sẵn sàng dùng nó, trả tiền cho nó và hài lòng với phần đó. Trong cái quá trình 2 năm qua nó đã fail rất là nhiều. Fail về cái việc là mình xử lý những cái sự vụ liên quan tới chỗ khách hàng mà mình không hề biết trước rằng nó sẽ diễn ra. Có một trường hợp khách hàng mua khóa học sau 9 tháng rồi nhắn tin muốn hoàn tiền. Nếu là em sẽ xử lý như nào? Lúc đó thì cái bạn chăm sóc khách hàng, bạn đó sẽ không có hoàn cho cái bạn khách hàng đó, thì về cơ bản nó không sai, nhưng trên thực tế gần như là luôn luôn doanh nghiệp sẽ là người sai. Khách hàng họ có quyền họ đăng bài lên trên group, trên cộng đồng, lên trên này nữa kiểu để họ chê bai, để họ phàn nàn, để họ phản ánh về một cái gì đó này nữa kiểu mà họ không hài lòng. Và khi họ đưa ra một thông tin như vậy thì thường khách hàng sẽ được một số đông hưởng ứng.
Dĩ nhiên là bên dưới phần comment của bạn đó, khi mà đăng một cái bài post lên vẫn có ý kiến trái chiều. Có những người thì người ta vẫn hiểu lý lẽ, người ta nói rằng công ty làm đúng, mình làm đúng, không gì sai cả. Nhưng luôn luôn nó sẽ có hai phía. Và cái câu hỏi ở đây là cái giá trị của một cái khóa học đó khi Hoàng nó đổi lại một cái bài toán về thương hiệu, mình cứ hiểu là một bài phốt như vậy, cái nào đáng giá hơn? Câu chuyện này là câu chuyện mà bạn phải đi tính toán về tỷ lệ, mà bạn có thể chấp nhận và chịu đựng không? Bạn phải tính cái chuyện đó ngay từ đầu. Trong cái bài toán về tài chính nó sẽ có một cái quỹ phần trăm rủi ro, bạn phải trích nó ra trong cái công ty của mình, trong cái doanh nghiệp của mình, để giải quyết những cái vấn đề mà bạn không lường trước được. Về bản chất thì hiện tại cái chi phí mà đổ cho phần chăm sóc khách hàng và dịch vụ khách hàng hiện tại bên công ty của anh khá là nặng. Anh nghĩ đó là cái cách bền vững nhất để cho khách hàng tin tưởng, khách hàng yêu một cái thương hiệu nào đó và người ta có thể quay lại trong tương lai. Hành trình trải nghiệm khách hàng nó là cái key quan trọng nhất. Như cái chữ mà anh đang in lên tường đây là you don't learn alone, bạn không học một mình. Thì cái hành trình trải nghiệm khách hàng nó sẽ là từ trước, trong và cả sau cái quá trình mua hàng, và tất cả mọi phòng ban đều tham gia vào trong cái khâu trải nghiệm khách hàng đó. Phòng brand, phòng content, phòng social sẽ làm cái khâu trước khi người ta mua. Khi mà người ta nhận thấy cái thương hiệu của mình, người ta tìm kiếm thông tin, người ta đọc về nó, rồi sau đó tới phòng kinh doanh là sale, rồi marketing, chăm sóc khách hàng, thì lúc này là tới cái khâu mà người ta vào trong website để người ta tìm kiếm thông tin về sản phẩm, rồi người ta inbox vào fanpage hay là để lại số điện thoại để sale tư vấn. Trong quá trình sử dụng sản phẩm là người ta trải nghiệm một lần nữa, rồi đến khi sau khi người ta kết thúc cái sử dụng sản phẩm đó, người ta sẽ có những cái trải nghiệm gì tiếp theo nữa, mình sẽ connect với người ta như thế nào, mình sẽ tương tác và mình sẽ tiếp tục đưa người ta vào trong một cái hệ sinh thái, một cái cộng đồng, một cái nơi nào đó để mình giữ chân họ, chăm sóc họ và xây dựng một mối quan hệ nó dài hơn trong tương lai như nào đó. Thì nó là một cái chiến lược tổng thể. Anh nghĩ một cái gọi là, nó không gọi là sai lầm, nó chỉ là cái thói quen thôi. Thói quen phổ biến nhất đó là đa phần mọi người sẽ kinh doanh trên cái mindset của một chuyên gia. Tôi là một đầu bếp giỏi, tôi ra tôi mở một cái quán ăn. Và khi họ mở một cái quán ăn rồi, họ dính vào một bài toán kinh doanh là vận hành một cái quán ăn, một cái nhà hàng, và rồi họ fail, họ mất tiền, thì lúc đó họ mới nhận ra rằng là hóa ra nó không đơn giản như mình nghĩ. Thì lúc này họ mới đi học về kinh doanh, đi học khóa này khóa nọ hay gì đó chẳng hạn. Rất nhiều người bị không tách bạch được hai cái đó, nhưng mà cũng sẽ có những người có cái tôi rất là cao, họ nghĩ rằng là họ giỏi nên họ có thể làm được. Quan điểm của anh thì về cơ bản trong cái kiến thức về kinh doanh thì nó sẽ có một câu hỏi kiểu là kinh doanh có cần vốn không. Thì đa phần khi mà người ta nói về vốn, người ta chỉ nghĩ về tiền thôi. Thật ra vốn nó có nhiều loại vốn lắm: trí lực, tài lực, nhân lực, rồi mối quan hệ hay gì đó, đại loại thế. Và trong cái trường hợp như anh vừa nói đây thì chúng ta sẽ dùng một cái loại vốn khác, đó là về nguồn lực tổng hợp lại với nhau. Tôi là một chuyên gia về kinh doanh, ông là một chuyên gia về một cái mảng gì đó, hai chúng ta kết hợp lại với nhau nó sẽ nhanh win hơn, đỡ sai lầm hơn. Tầm nhìn của công ty là tụi anh đang đặt cho một cái tầm nhìn là trở thành một cái nền tảng giáo dục về đồ họa tương tác cá nhân hóa đáng học nhất vào năm 2027. Cái cụm từ tương tác cá nhân hóa nó là cái key chính, đó là cái unique selling point. Cho nên là đang cố gắng trong cái câu chuyện gọi là cá nhân hóa. Cụ thể là mình sẽ cá nhân hóa cái gì? Ví dụ em là một người học ở trên nền tảng công nghệ của anh, thì tụi anh phải biết rất rõ em đang có nhu cầu về cái chuyện gì, em đang quan tâm về cái gì, năng lực của em ở đâu, nhu cầu đầu ra của em là gì, thời điểm học, thời gian học của em là làm sao, để làm sao mà mình phải customize được dịch vụ và khóa học nó phải đúng với cái khớp với cái nhu cầu của em. Theo cái tốc độ phát triển của AI hiện tại, đến một ngày nào đó, cái thứ khác biệt duy nhất giữa online với truyền thống nó nằm ở cái chỗ là giữa người chịu học để phát triển bản thân với một người không học hành gì hết. Một người mà chịu học, người đó sẽ có tất cả mọi kiến thức online mà họ cần có để họ đáp ứng một cái nhu cầu nào đó của mình. Thì về cơ bản online hay offline gì đó cái kiểu thì nó cũng chỉ là cách để hình thành nên kiến thức, nó quyết định nằm ở chỗ người học hơn chứ không phải nằm ở phần online hay offline nữa. Cá nhân anh là một người bỏ học để kinh doanh, thành ra là có một cái vài suy nghĩ cá nhân anh thôi. Lời khuyên thì cũng không hẳn là lời khuyên đâu, chỉ là nếu mà ai đó có nghe và tự suy nghĩ, tự đặt câu hỏi thử. Thứ nhất, bạn đang có một cái kỹ năng gì đó không, bạn đang có một cái chuyên môn gì đó hơn người khác và bạn có thể kiếm tiền từ nó không? Tại vì anh đã phạm sai lầm thì anh đã trả giá bằng 5 năm, anh loay hoay làm đủ mọi nghề để kiếm sống, rồi lúc đó mới đi học nghề. Câu hỏi thứ hai, môi trường học đại học có thể kiến thức sẽ có nhiều người đánh giá thấp ở nó gì chung chung quá, nó không chuyên môn về cái gì chẳng hạn ví dụ vậy. Nhưng môi trường học đại học nó tạo ra một cái nơi để bạn rèn luyện những kỹ năng mềm rất là good. Anh học được những kỹ năng thuyết trình, đứng trước một cái hội trường 1.000 người, rồi nó sẽ có những cái môn học, những cái khóa học hay là những cái gì đó mà bạn phải làm việc nhóm với nhau, bạn quản trị những dự án nhỏ. Rồi khi mà anh học đại học thì anh ở trong một cái gọi là chi hội á, nó sẽ có những cái gọi là tổ chức một cái sự kiện, thì lúc này nó sẽ có một cái màn gọi là màn đi huy động vốn, đi xin tài trợ để có tiền để tổ chức sự kiện. Xong rồi bạn bạn phải lên timeline kế hoạch cho nó, bạn cần nguồn lực nào, con người nào, bạn phải
quản lý được cái dự án đó, rồi bạn phải lên được cái kế hoạch là bạn sẽ tổ chức sự kiện đó ở đâu, bao nhiêu người tham gia, kết quả đầu vào đầu ra là gì, mọi thứ. Nó chính là những cái sách vở nó không có ghi những cái chuyện đó, nhưng những cái trải nghiệm đó môi trường đại học nó cho bạn rất nhiều nếu bạn biết cách để nắm bắt. Và anh nghĩ những cái đó nó may mắn nó đào tạo cho anh, mặc dù chỉ học có 1 năm rưỡi ở đại học kinh tế thôi, nhưng mà học được rất là nhiều. Anh đã nghèo 30 năm trong cuộc đời này rồi, anh muốn về sau mình phải là một người giàu, mình phải là 1 triệu phú đô la, đó là cái ước mơ từ năm 18 tuổi rồi. Còn mục tiêu về cuộc sống, mình có được tự do để làm cái điều mà mình muốn. Tự do ở đây nó không phải là tự do về thời gian hay là gì đó, bạn phải được tự do thật sự trong tâm hồn của bạn, thì lúc này bạn sẽ được tự do ở những cái khía cạnh khác. Đó là cái mà anh đang hướng tới.